Chào mừng các bạn đến với HTKit, mình là Hiếu. Ở video trước mình đã giới thiệu với các bạn về phần điều khiển của một cái xe T-Rex bằng Bluetooth thông qua tay cầm điều khiển PS3. Hôm nay mình lại xin giới thiệu với các bạn về phần điều khiển bằng Bluetooth, nhưng mà lần này thì thông qua một app điện thoại trên điện thoại Android, đó là MIT App Inventor. Để làm mạch điều khiển Bluetooth này thì những thành phần không thể thiếu đó là một chiếc điện thoại Android, và mình đã cài app mà được thiết kế từ phần mềm MIT App Inventor. Mình đã tạo những nút cơ bản như là forward, backward, left và right là tiến về phía trước, lùi về phía sau, bánh xe rẽ sang trái và bánh xe rẽ sang phải. Bên cạnh đó không thể thiếu những mạch điều khiển cơ bản như là mạch chính là Arduino Uno R3, một module thu nhận Bluetooth HC06, một mạch điều khiển động cơ L9110, một test board, một sạc vô và một động cơ. Hiện tại mình đã cấp nguồn cho Arduino Uno R3 từ dây USB thông qua máy tính. Để cấp nguồn cho mạch điều khiển động cơ, mình dùng một sạc dự phòng và một module chuyển đổi USB sang TTL để mình dùng hai cổng nối đất và cổng 5V để cấp nguồn chính xác cho mạch điều khiển động cơ. Để điều khiển động cơ thì mình nối cổng A1A và A1B trên mạch điều khiển động cơ vào cổng số 9 và số 8 của cổng digital trên Arduino. Để điều khiển sạc vô thì mình nối dây điều khiển sạc vô vào cổng số 10 trên mạch điều khiển Arduino cổng digital. Để kết nối module thu nhận Bluetooth thì mình kết nối cổng TX và RX vào cổng số 1 và số 0 trên Arduino Uno R3, và mình cấp nguồn cho module Bluetooth. Các bạn sẽ nhìn rõ hơn sơ đồ đấu dây trên hình. Điều đặc biệt mình sẽ giới thiệu hôm nay là phần điều khiển multi-control trên app MIT App Inventor. Có nghĩa là bạn vừa có thể dẫn động bánh xe xoay về phía trước, đi về phía trước và xoay sang trái sang phải cùng một lúc, hoặc là bánh xe dịch chuyển về phía sau và xoay sang trái sang phải cùng một lúc. Bây giờ mình sẽ test xem mạch điều khiển hoạt động như thế nào nhé. Đầu tiên mình sẽ bật Bluetooth trên điện thoại. Sau đó mình search Bluetooth và mình connect với module thu nhận Bluetooth HC06. Sau khi đã connect được với module thu nhận Bluetooth thì màn hình đã hiện lên chữ Connected. Tiếp theo mình sẽ thử nhấn vào nút cho bánh xe xoay về phía trước, rồi mình thử vào nút cho bánh xe xoay về phía sau. Mình thử xoay sang trái, xoay sang phải. Bây giờ mình sẽ thực hiện phần test thử multi-control. Mình sẽ đồng thời nhấn bánh xe xoay về phía trước và xoay sang trái hoặc sang phải. Mình sẽ thử cho bánh xe lùi về phía sau và xoay sang trái và sang phải. Tiếp theo mình lại thử khi bánh xe xoay sang trái hoặc xoay sang phải và cho động cơ tiến về phía trước.
theo mình sẽ gắn mạch điều khiển này trên bộ kit xe T-Break và xem nó hoạt động như thế nào nhé. Mình sẽ cho xe tiến về phía trước, lùi phía sau, sang trái, sang phải, xe tiến về phía trước và sẽ quay sang trái và sang phải. Như vậy là phần hướng dẫn về làm mạch điều khiển cho một cái xe T-Break thông qua Bluetooth và điện thoại Android và phần mềm MIT App Inventor đến đây đã kết thúc. Video tiếp theo mình xin giới thiệu về phần điều khiển thông qua điện thoại và Wi-Fi cho một cái xe T-Break. Hãy like, share và subscribe cho những video của HT Kids nhé. Và đừng quên đón chờ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.